Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến với buổi học đầu tiên của mình. Video này mình sẽ hướng dẫn các bạn tải các tệp và các phần mềm mà Editor cung cấp để mình tạo vật phẩm. Nếu các bạn đã tải phần mềm và cài đặt các file có thể bỏ qua video này, và chắc chắn rằng mọi người phải tải đúng tệp mà Editor đã cung cấp. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Đầu tiên mọi người vào Google và gõ Blender Download. Sau khi vào trang web thì mọi người chọn vào mục Download Blender. Máy tính mọi người xài hệ điều hành nào thì mình chọn cái hệ điều hành cho nó phù hợp nha. Máy mình Windows nên mình sẽ tải bản Windows. Chờ nó tải xuống rồi mình sẽ cài đặt nha mọi người. Mọi người nhấn vào file cho nó chạy. Rồi bấm Next, Install. Blender là phần mềm miễn phí nên mọi người yên tâm nha. Các bạn cũng có thể xài 3D Max hoặc là Maya vẫn có thể thiết kế được nha mọi người. Ok, mình đã cài xong Blender. Tiếp theo mình sẽ truy cập vào trang web Editor Studio để mình tải những cái tệp nhân vật và cái tệp Unity xuống nha mọi người. Ở đây bạn nào sử dụng tài khoản Google hoặc Facebook thì đăng nhập nha, mình sử dụng mã QR code. Mình sẽ vào xem cái hướng dẫn của Editor nha. Mọi người phải tải Unity Hub để nó quản lý phiên bản Unity và giấy phép Unity của bạn. Sau đó thì mình tải phiên bản Unity 2020.3.9. Ở đây mình xài hệ điều hành Windows nên mình cũng sẽ tải bản Windows nha. Các bạn chọn hiển thị trong thư mục. Mọi người nhấn vào Unity Hub để mình cài đặt nha.
Vậy là mình cài xong Unity hết rồi nha. Tiếp theo mình sẽ giải nén hai cái thư mục mà mình mới tải xuống. Này là nhân vật để mình làm mũ nón. Mình sẽ đổi tên thư mục này thành avatar. Tiếp theo mình sẽ cài đặt Unity Editor. Khi mình đã cài xong, bây giờ mình sẽ vào file, vào tab của Editor Studio.